Hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn cặp loa Infinity SM125. Đây là một cái dòng loa kiểm âm vừa nghe nhạc vừa karaoke rất tuyệt vời, bass 30. Cặp loa này có cái thiết kế 3 đường tiến, bass 3 tấc, thùng loa rất là cao. Nó cao đến 89 cm. Thì nó cao gần tương đương những cái dòng loa cây nha các bạn. Thì cặp loa này nó có cái thông số như sau: cao 89.5, chiều ngang là 37.5 và chiều sâu là 32. Loa có trợ kháng là 8 ohm, công suất là 200W và độ nhạy là 100 dB, một mức rất là lý tưởng để chúng ta ghép âm lên. Cái lỗ thông hơi nó nằm phía sau nha các bạn. Đôi loa này thì nó có cái bát là 30 và các bạn thấy cái bát của nó có lỗ mũi, nó có cái logo vô cực. Thì cái dòng này nó là một cái dòng mà nó cái lỗ mũi này nó thường bị mục đây, chúng ta thường bị tróc đây không phải một, thì nó sẽ lòi ra cái lớp vải. Thì cái tình trạng này thì nó gần như là 90% xảy ra. Cho dù các bạn mua về thì lúc đầu nó còn nhưng mà lúc sau nó cũng mất thôi. Thì mình nói các bạn biết trước, tại vì nhiều cặp loa về nó mất sẵn luôn, nó bị tróc hết cái mũi ra, còn mũi vải nó không ảnh hưởng gì đến âm thanh, nó chỉ là vấn đề trang trí. Nhưng mà cặp loa hôm nay thì mình còn một cái mũi vải đó nha, rất là đẹp. E căng này, lưới nhựa nó nhìn bầu bầu rất là sang trọng. Loa thì nó có hai nấm tinh chỉnh mid track, loa màu đen đây. Mình quay các bạn sẽ thấy nó hơi tối hơn so với những do loa màu vàng, nhưng mà mình quay rất là kỹ, các bạn chịu khó quan sát nhé. Chung là không có bị trầy xước gì, nó chỉ một vài vết nhỏ nhỏ xíu thôi. Lỗ thông hơi nằm ở sau loa. Cặp loa này thì nó nặng mỗi loa khoảng hơn 20 kg thôi, và mức giá của nó là 12 triệu. Bây giờ mình sẽ test âm thanh của đôi loa này. Các bạn đừng quên đăng ký kênh để khỏi bỏ lỡ sớm nhất những video mình đăng lên mỗi ngày nhé. Phối ghép thì các bạn cũng có thể ghép rất là nhiều dòng âm ly Pioneer, Marantz, Denon, hoặc là các bạn ghép cục đẩy, chúng ta karaoke rất là tuyệt vời. Ok, bây giờ mình cùng nhau thử thức chất âm nhé các bạn.
có nhiều đêm thật tròn vì tình yêu, vì thương anh vắng biết có người bên sông nhớ mong khấn nguyện cùng trời cao ước đẹp một vì sao.